Anh em biết đây là một trong những set cây cáp mà mình bỏ nhiều tiền ra nhất để mà mua. Wow. 4,4 triệu cho cái chỗ này. Ghê không? Nhưng mà phải chia sẻ thật lòng là mình hơi thất vọng. Thất vọng không phải bởi vì chất lượng của cây cáp, tại mình đã mở ra đâu mà biết. Nhưng mà thất vọng bởi vì delay kinh quá. Mình theo cái set JTK FC Classic này ở bên Táo Bạo Shop của bác Tuấn Minh Vũ. Các bạn cũng biết rồi đúng không? Tuy nhiên thì delay mất, coi như giờ tháng 4 delay mất 4 tháng. Trong đó nhiều anh em cũng theo cái set này ở bên MOKB Shop của bác Nghĩa Hồ ạ. Thì hàng về từ trước Tết Âm rồi. Thậm chí bên Nghĩa Hồ đợt vừa rồi là có thêm một cái kèo đấy là extra in-stock có sẵn, cũng về luôn rồi, bây giờ hàng mình mới về. Mình cũng chả hiểu kiểu gì nhưng mà thật sự là mình cũng thấy nó hơi bị buồn nhẹ. Đến mức độ mà mình hỏi nhiều quá các thứ xong ABCXZ các thứ, không bác Tuấn Minh Vũ bác em refund lại cho mình. Ok, không thấy có hàng đâu, không thấy báo ngày hàng về gì thì refund xong được 2-3 hôm thì nhắn tin mình bảo là hàng về tới rồi, mình có muốn lấy nữa thì chỉ còn lại thì bác ship. Đương nhiên rồi, bỏ bao nhiêu tiền theo group buy code để chỉ để nhận sản phẩm chứ đâu phải cái vấn đề gọi là nhận tiền về để làm cái gì đâu. Anh em mà đã chơi phím cơ thì chắc là cũng hiểu cảm giác này của mình đúng không? Đấy, rồi. Thì cái set này mình theo rất là nhiều những cái add-on, ví dụ như là Space này, ví dụ như là Novatile này. Đấy, Alpha đen này, Alpha Red on White này. Rồi đây là set Bay này. Đó, tức là mình theo hết cái đống này luôn. Ghê chưa? Đấy. Thật ra là cũng còn một cái set đấy là base theo cái nền đen này nữa. Tuy nhiên thì mình không thích cái màu đấy lắm, thế nên mình không theo. Chủ yếu ban đầu là mình định theo cái base này với cả cái Novatile với cả cái Space. Thì tổng nó vào hình như là 3,5 triệu thì phải. Sau đó thì mình thêm hai cái set này là thêm 900k nữa. Cái này là 450. Một set Alpha 450, một set Alpha của JTK thì chứng tỏ giá cũng hợp lý. Mà packing các thứ cũng rất là xịn sò và các bạn thấy không? Đấy, packing của JTK này, và khi mua ấy thì chúng ta cũng được đặt vào cái túi kiểu như mà các bạn mua cái pack JTK để mà đựng cái cáp, mà một cái này một cặp này thôi cũng khoảng 350. Đấy, bây giờ là mình có sẵn luôn. Đó. Nhưng các bạn thấy không? Nó không có hộp. Tức là để nói về cái việc nó packing như mấy con mình mang mấy cái set đây về rồi, như mấy con của PBT Fan này hay là mấy con Google Studio các thứ ấy, thì rõ ràng là cái này nó kém rất xa về cái mặt packing hoàn thiện, bởi vì nó không có cái hộp ở phía bên ngoài. Đấy, theo như mình biết là cũng là set JTK FC Classic này thì cái con R1 ngày xưa là có hộp khá là đẹp, nhưng con này thì không có. Cũng có mấy cái nút Novatile này đáng yêu phết. Ok. Hôm nay đường anh em là xăm soi quả đầu tôi nhé, chưa có tóc gì đâu. Hàng mới về buổi sáng máu bóc luôn show cho anh em xem. Ok, rồi. Thế thì sơ qua một chút xíu đây. Novatile này thì nó cũng là hiểu như ABS double shot thôi. Rồi. Chê nha. Khuôn lộ phía bên trên. Cái này còn lộ hẳn 2 lỗ. Theo như anh em nói là một vài những cái cây cáp JTK là làm cái row R3 ấy, là nó hụt nhựa đi một góc để mà cho nó không bị cấn. Tức là nó sẽ kiểu như thế này. Đúng cái chỗ mà bị cấn ấy, khi mà lắp ngược ấy, thì nó sẽ bị lõm vào một tí như này. Anh em thấy không? Hay phết nhỉ. Bây giờ mình sẽ check thử cái đấy ở trên cái dàn Alpha ở đây là anh em biết ngay. Đấy, đây. Đúng mẹ luôn. Nhìn sao thật chứ. Này không biết là cái âm thanh nó sẽ bị thay đổi như thế nào. Thế nhưng mà rõ ràng đây cũng là một cái thứ khá là thú vị. Lạ lùng phết. Thế nên là nếu như anh em chơi mạch ngược thì gắn mấy cái cáp của JTK này là yên tâm nhá. Soi một chút xíu thì phông của một vài những cái dòng chữ A, ví dụ cap lock này, tab này, thì chữ A của nó không đến mức độ bị thiếu nét cho lắm, ở mức gọi là chấp nhận được. Tuy nhiên phông thì xấu hơn so sánh với cả bên GMK. Đây, so sánh thử Q này, Q với cả với kép này. Đấy, các bạn thích cái chữ Q với chữ V kép của cái nào hơn? Mình thì mình thấy cái kiểu
phông của GMK nhìn nó có vẻ là tròn tròn đáng yêu hơn, nhưng mà phông của JTK thì nó lại kiểu sắc nét hơn tí, đẹp hơn tí. Đấy, đặc biệt là mấy cái này thì nó là triple shot, tức là nó sẽ có tới đây, có thêm một cái sub legend nữa thì nó cũng là một cái kiểu được shot vào luôn thôi. Double shot thì bây giờ nó triple shot. Cái màu này thì của chúng ta nó sẽ là màu gì? Nó là kiểu màu be ấy, không phải là màu trắng tinh. Thế nên là anh em gõ bét nhè đi, đằng nào nó cũng đã bẩn sẵn rồi. Càng gõ càng retro. Đấy, JTK FC Classic mà, chắc nó cũng ok. Đấy cũng chính là lý do vì sao mình mua cái này. Nhưng còn cơ bản thì cái màu đỏ này thì nó kiểu dạng burgundy, chứ nó không phải là đỏ tươi các bạn ạ. Không biết anh em thấy sao, chứ nhìn trên hình thì có vẻ là rất là hấp dẫn, nhưng mà nhìn ngoài đời thì mình thấy nó không hấp dẫn bằng. Rồi, anh em thấy sao? Tối hôm qua vừa cắt móng tay xong, tí nữa cắt móng tay. Đây là Red Space 3. Thì nó gồm 7U này, 625U này, 6.5U với cả 6U này, các thứ. Đấy, đầy đủ hết. Rồi, 2U, 225U, 275U, 3U, chả thiếu gì cả. 1U, 1U, 125U. Đấy. Hình như cái này như có 250, 300 nghìn hay 400 nghìn thì mình không nhớ lắm. Đấy, các bạn thấy sao? Ok. Còn riêng Novatile kia thì chung là mình thấy cũng bình thường, chả đẹp lắm, mà chả hiểu sao lúc đấy mình lại đặt mua. Ok, rồi. Unbox set JTK FC Classic đã xong. Vậy các bạn thấy sao về set này? Hãy để lại ý kiến ở comment phía bên dưới nhé. Nói chung thì nó không giống như cái kỳ vọng của mình cho lắm, bởi vì nhìn hình thì có vẻ là nó đỏ tươi hơn tí, nhưng mà bên ngoài thì nhìn nó hơi bị đục đục quá. Này có thể nó sẽ hợp với cả cái màu con Mr. Sus. Gần gần. Nhưng mà nhìn ở góc này khi mà quay lên trên cái điện thoại của mình thì nó không trùng cho lắm. Rồi, để kiếm một màu đỏ khác rồi quất sau. Thế nhá. Bye bye anh em.